Let's wrap things up then. Cảm ơn sự tham gia của các bạn. Thank you for your participation. Nếu không còn gì nữa, tôi xin kết thúc cuộc họp. If there are no further points, I would like to bring the meeting to a close. Chúng ta bỏ quá nhiều thời gian để đổ thừa cho người khác. Thay vì dành thời gian và năng lượng đi vào hướng tiêu cực như tấn công người khác hoặc biện hộ cho chính mình, thì chúng ta nên tập trung tìm hướng giải quyết. We are spending too much time to blaming someone else rather than spending time and energy in a negative direction, either attacking others or defending ours. Let's focus on finding a solution. Có nhiều ý kiến khác nhau và chúng ta không thể quyết định ngay hôm nay. There is a mix of opinions, and we are unable to make a decision today. Nào, chúng ta đi vào việc chính thôi. Alright, let's get down to business, shall we? Tôi hy vọng mọi người vẫn nhớ những gì chúng ta đã thảo luận trong cuộc họp trước. I hope everyone recalls what we discussed in our last meeting. Sớm hay muộn chúng ta cũng phải giải quyết vấn đề này thôi. Sooner or later, we have to deal with this problem. Đừng ngại đặt câu hỏi cho tôi nếu mọi người không hiểu nhé. Please feel free to ask me if you don't understand. Bạn có thể nói cụ thể các vấn đề trước khi chúng ta bắt đầu bàn về giải pháp không? Would you mind detailing the problems before we began to talk about solution? Đều được thông báo về những vấn đề trong kế hoạch của chúng ta. Most of you have already been informed of the problems. What's our plan? Xin chào, mời mọi người vào và ngồi xuống. Hello everyone, please come in and have a seat. Cảm ơn mọi người đã đến dù thông báo gấp. Thank you for coming here on short notice. Cảm ơn các bạn đã tham gia cuộc họp khẩn hôm nay nhé. Thank you for attending today's meeting emergency. Chúng ta có một số kế hoạch mới. We have some new faces. Trước tiên chúng ta bắt đầu bằng việc xem nội dung chương trình. First of all, let us start by looking at our agendas. Chúng ta có nhiều nội dung cần phải giải quyết trong hôm nay. Hãy xem vô các mục tiêu của buổi họp chúng ta nhé. We have a lot of things to cover today. Let's go over our meeting objectives. Trước khi bắt đầu, chúng ta hãy dành một tràng pháo tay chào đón ông A nhé. Before we begin, shall we give a big hand to Mr. A? Sẽ có 2 phiên họp, mỗi phiên kéo dài 1 tiếng với 30 phút nghỉ sau phiên thứ nhất. There will be two 1-hour sessions with 30 minutes break after the first session. Anh có thể ghi biên bản cuộc họp cho hôm nay không? Is it possible for you to take the minutes of the meeting today? Quý vị có thể thoải mái đặt câu hỏi cho tôi trong khi tôi trình bày nhé. Please feel free to interrupt me if you have any questions. Một số vị chắc đã biết lý do vì sao chúng ta ở đây hôm nay. Some of you would know why we are here today. Cuộc họp này là bàn về kế hoạch kinh doanh mới của chúng ta. This meeting is about our new business plans. Mục đích của cuộc họp hôm nay là để giới thiệu về dự án mới của chúng ta. The purpose of today's meeting
is to introduce our new project. Nội dung cuộc họp này là bàn vào việc phân tích tình hình bán hàng. The meeting will be on the sales analysis. Là những người chịu trách nhiệm dự án, chúng tôi tin rằng đây là cơ hội không thể bỏ qua. Those of us who are in charge of this project believe that we should not let this opportunity pass us by. Hãy xem xét lần lượt và phân tích dữ liệu. Let's go around and analyze the data. Hãy nói về những điểm mà chúng ta còn thiếu sót nhé. Let's talk about what we are lacking. Tôi sẽ đi sơ qua tình huống này. Sau đó tôi muốn các bạn chia sẻ suy nghĩ và đề nghị xem nên làm gì. Sau đó chúng ta sẽ có một buổi cùng động não nhé. I will quickly review this situation. Then I would need you to share your thoughts and suggestions. At that, we may conduct a brief brainstorming session. Thời gian cho vấn đề này. Chúng ta hãy bàn luận chi tiết sau buổi họp nhé. We have spent too long on this issue. Let's discuss it in more in more detail after this meeting. Hãy để lại vấn đề này vào buổi họp khác nhé. Let's save this matter for another meeting. Anh có thể cho tôi biết mọi thứ đang tiến triển thế nào được không? Could you please tell us how everything is progressing? Em đã tranh thủ hoàn thành báo cáo bán hàng chưa? Have you managed to complete the sales report? Bây giờ tôi xin chuyển sang cho cô Kim. Cô ta sẽ nói về khoa học marketing. Now I would like to hand it over to Kim, who will talk about the marketing plan. Xin anh giải thích làm sao điều này có thể làm được. Could you please explain to me how that is going to work? Tôi cho rằng anh đạt phản ứng tiêu cực. I assume you are reacting negatively. Trông anh không vui với những gì chúng ta bàn luận. Vậy anh muốn đề nghị điều gì? Tôi sẵn sàng đón nhận hướng mới. You don't seem happy with what we are discussing. What do you suppose instead? I am open to a new approach. I need you to step up the plate to tackle the situation. Tôi nghĩ là chúng ta đang đi chệch hướng. Chúng ta nên tập trung vào vấn đề then chốt hôm nay. I am afraid that we are going off track. We should refocus on the key issue of today. Tôi nghĩ đó sẽ là thị trường tiềm năng để hướng đến. I think that would be a great market to target. Tôi khuyên anh nên nghĩ lại về kế hoạch của mình. I would recommend that you should rethink your plan. Chúng ta phải đề nghị thương lượng. Nếu không chúng ta sẽ mất dự án này đấy. We have to propose a negotiation, or else we are going to lose this project. Anh không thể nghĩ ra giải pháp lạc quan cho vấn đề.
Can't you come up with any optimistic solution for this matter? Có vẻ hơi mơ hồ. Anh có thể làm rõ quan điểm của mình không? That seems a little vague. Can you clarify what you mean? Nếu anh có câu hỏi nào khác, hãy phản hồi đến Tư. Xin hãy vui lòng nói chuyện với tôi nhé. If anyone has any further points or would like to give any feedback briefly, please feel free to talk to me. Hãy tóm lại những gì chúng ta đồng ý hôm nay. Let's sum up what we have agreed on today. Có ai muốn thêm gì trước khi chúng ta kết thúc cuộc họp không? Does anyone want to add or comment on anything before we finish? Rất tiếc là chúng ta không thể đồng ý. Hôm nay, hãy gặp nhau tuần sau nhé. It's too bad that we are unable to reach a consensus today. Let's regroup next week. Rất tiếc là chúng ta không thể tìm ra hướng giải quyết cho vấn đề này. Consensus. Nhưng chúng ta phải tìm cách đặt mục tiêu. Unfortunately, we are unable to find a solution that can address all the issues, but we still must find ways to achieve the goal. Anh thu thập được tất cả những việc này ở đâu vậy? Where were you able to get all the data? Sao anh bi quan về nó vậy? Or why are you so negative about this? Tôi xin lỗi, nhưng tôi chỉ muốn chắc chắn rằng chúng ta không hành động quá hấp tấp. I'm sorry, but I want to make sure that we don't get ahead of ourselves. Theo tôi, chúng ta nên giảm chi phí. From my perspective, we should reduce the cost. Vâng, anh đúng về quan điểm đó, nhưng tôi tin sản phẩm này phù hợp với thị trường hơn. Yes, you are right about that one. However, I believe that this product is more suitable for this market. Ai muốn đảm nhiệm nhiệm vụ này? Who wants to tackle on this task? Tôi không hiểu ý anh muốn nói. Vậy anh ủng hộ hành động nào? Anh có thể đề nghị hành động nào khác không? I don't understand what you are saying. What action do you support? What alternative action do you suggest? Tôi mong anh phản hồi bằng tính xây dựng, thay vì đưa ra những nhận xét tiêu cực và cay độc. I would appreciate constructive feedback instead of negative and snide remarks. Tôi hiểu rằng vài người trong chúng ta phản đối kế hoạch này. I know that some of you oppose the plan. Lam sẽ dẫn dắt chủ đề kế tiếp trong chương trình. Xin cùng tôi chào đón cô ta nhé. Lam will introduce the next topics on the agenda. Join me in welcoming her. Em có ý kiến gì cho vấn đề này không? Can we have your input on the HR issues, please? Công tác marketing đang tiến triển thế nào? How is the marketing plan coming along? Tôi rất vui vì anh đề cập đến điều đó. I am glad you brought that up. Chúng ta hãy tập trung vào vấn đề trọng yếu. Điều đó hãy đợi bàn thảo vào lúc khác nhé. Let's try to stay on the issue essential topics that can be discussed another time. Tôi e là chúng ta chỉ còn vài phút, nên hãy chuyển sang các tiếp theo nhé. I am afraid we only have a few minutes left, so let's
move on to the marketing plan. Chúng ta hãy cùng suy nghĩ để đưa ra một kế hoạch vào hôm nay. Let's put our heads together and come up with a plan today. Hãy lần lượt lên nhận xét ý tưởng của nhau. Let's take turns to comment on each other's ideas. Hãy cho phép tôi gửi một số hàng mẫu cho khách hàng nhé. Please allow me to send some samples to the customers. Tôi ý thức được rằng chúng ta phải cố gắng hơn để củng cố thị phần của mình. I am conscious of our need to put more effort into strengthening our market share. Nhìn vào biểu đồ, mọi người có thể thấy doanh số bán hàng quý trước đã giảm đi khoảng 7%. Looking at the graph, you can see the sales figures for the last quarter fell 7%. Mời mọi người nhìn lên màn hình phía trước. Everyone, please take a look at the handout in front of you at the screen ahead. Trước khi chuyển sang chủ đề khác, mọi người có câu hỏi nào không? Are there any questions before we move to another topic? Tôi không nghĩ lúc này chúng ta nên thảo luận sâu hơn về nó. I don't think we should discuss it further now. Cô có muốn lên thường bắt đầu cuộc thảo luận này không? Hey, would you like to get this discussion underway? Mục đích của cuộc họp hôm nay là chia sẻ ý tưởng và tìm cách để thúc đẩy doanh số của chúng ta. The purpose of today's meeting is to share ideas and find ways to boost our sales. Chúng tôi tổ chức cuộc họp hôm nay là để báo cáo về tiến độ thực hiện dự án mới của chúng ta. We have called for today's meeting to report our process on our new project. Ai sẽ là chủ tọa? Who is going to run it today? Hôm nay chúng ta có hai chủ đề chính cần thảo luận. We have two key topics to discuss today. Cuộc họp sẽ kết thúc vào lúc 3:30 chiều. We are scheduled to end at exactly 3:30 p.m. Cô An sẽ ghi lại biên bản cuộc họp và sẽ gửi email cho mọi người vào chiều mai nhé. Miss A will be taking the minutes of the meeting and she will email them to everyone by tomorrow afternoon. Xin lưu ý rằng chúng ta sẽ tuân thủ đúng lịch trên thời gian như quý vị đang thấy. Please take note that we will be strictly adhering to the time schedule as seen in front of you. Lâu lắm rồi chúng ta mới lại họp. It's been a while since we had our last meeting. Cảm ơn mọi người đã dành thời gian ở đây. Chúng ta hãy bắt đầu bằng việc chào hỏi lẫn nhau nhé. Thank you for taking the time to be here. Let us start by saying hello to each other. Cảm ơn sự đón tiếp nồng nhiệt của các vị. Tôi rất vinh dự khi được tham gia buổi họp này. Thank you for your warm welcome. It's my pleasure to join this meeting. Xin giới thiệu với những ai chưa từng gặp tôi là An. For those of you who don't know me, my name is A. Chúng ta có 5 người mới tham gia buổi họp này. Xin hãy chào đón họ nhé. We have 5 newcomers attending this meeting. Please welcome them as well. Vâng, thưa mọi người, vui lòng để xem tài liệu ở trước của quý vị.
Okay, everyone, please take a look at the handout in front of you. Chúc các bạn luyện tập thật tốt. Bye.